Ở Mỹ có khác, một chiếc xe tải này gắn cái màn hình 4 bên hết, quảng cáo, đi quảng cáo vòng vòng, chạy vòng vòng dọc đường, màn hình LED. Gắn một chiếc xe tải chạy đó, quảng cáo quá dữ luôn. Chạy mình coi không, gắn nguyên cái tivi giống như cái màn hình tivi vậy đó, chạy khắp các đường phố quảng cáo. Đây là chiếc xe tải nha, còn chiếc xe 4 bánh nữa, nó gắn màn hình nhỏ trên nữa, mình chưa gặp, chưa quay thôi.